Không biết, cánh cửa bí mật của tự do trong trading. Bạn dành bao nhiêu thời gian để cố gắng biết điều gì sắp xảy ra trên thị trường? Và bao nhiêu lần bạn đau đớn vì thị trường không đi theo kịch bản bạn đã vẽ? Trong thế giới mà mọi người đều cố đoán trước tương lai, điều gì xảy ra nếu bạn học cách sống với sự không biết? Có thể, chính trong không biết, bạn tìm thấy sự tự do đích thực trong trading. Chào bạn, đây là Ngẫm Trading, nơi chúng ta không chỉ nói về giao dịch mà còn cùng nhau đi sâu vào hiểu chính mình qua thị trường. Mỗi video không chỉ là chiến lược mà là hành trình quay về bên trong, nơi tâm trí lắng dịu và sự tỉnh thức trở thành lợi thế lớn nhất của một trader. Nếu bạn đang tìm kiếm sự sâu sắc, sự thật và sự an nhiên trong hành trình trading, bạn đã đến đúng nơi. 1. Giao dịch, cuộc chơi của người muốn biết. Ngay từ khi bước chân vào trading, phần lớn chúng ta được dạy một cách thầm lặng rằng biết trước thì thắng, biết giá sẽ lên hay xuống, biết khi nào vào, khi nào thoát, biết tin tức nào quan trọng, mô hình nào đáng tin. Tâm trí lập tức rơi vào một cuộc săn lùng không hồi kết, tìm kiếm sự chắc chắn. Mọi hệ thống chỉ báo, tin tức, thậm chí là trực giác đều trở thành công cụ để chúng ta cảm thấy an toàn. Nhưng có một nghịch lý, càng cố biết, ta càng sợ không biết. Và chính nỗi sợ ấy mới là thứ khiến ta mất tiền, mất phương hướng và cuối cùng mất chính mình. Bạn không thua vì không biết điều gì xảy ra, bạn thua vì không chịu nổi cảm giác không biết. 2. Không biết không phải là ngu dốt mà là thành thật. Xã hội dạy chúng ta gắn sự biết với trí tuệ, uy tín, sự tôn trọng. Còn không biết bị gán với yếu đuối, ngốc nghếch, thiếu giá trị. Nhưng trong thế giới trading, nơi không ai kiểm soát được tương lai, thì không biết lại là cửa ngõ dẫn đến trí tuệ cao nhất. Người trí tuệ không phải là người biết tất cả, mà là người trung thực với điều mình không thể biết. Bạn không thể biết giá sẽ đi đâu, không thể biết lệnh này thắng hay thua, không thể biết ngày mai sẽ thế nào. Chấp nhận điều đó không phải là đầu hàng, mà là bước đầu của tự do. 3. Sự không biết trong thiền định và bài học cho trading. Trong thiền, bạn được mời gọi quay về với trạng thái không làm gì cả, chỉ quan sát hơi thở và buông bỏ mong muốn kiểm soát, không cố hiểu, không cố biết, chỉ đơn giản là hiện diện. Khi bạn thực sự thiền đủ sâu, bạn sẽ nhận ra càng cố nắm bắt, tâm càng bất an, càng buông ra, tâm càng an nhiên. Điều này áp dụng y hệt trong trading. Lệnh nào bạn đặt với sự kỳ vọng mạnh mẽ, sự dính mắc vào kết quả, thường mang đến áp lực và căng thẳng. Còn những lệnh bạn vào với tâm thế, không biết nhưng sẵn sàng đón nhận, lại nhẹ nhàng, uyển chuyển và nhiều khi chính xác đến kỳ lạ. Khi tâm trí thôi cưỡng cầu phải đúng, nó trở nên sáng suốt một cách tự nhiên. Bùm, cái bẫy ảo tưởng biết và chu kỳ khổ đau. Hãy nhìn lại bản thân. Bạn đã bao lần xây dựng một hệ thống, thấy nó thắng vài lệnh và bắt đầu nghĩ mình đã biết cách thị trường vận hành. Nhưng ngay sau đó, thị trường thay đổi, hệ thống thất bại. Bạn nghi ngờ, bạn tức giận, bạn hoảng loạn, bạn tìm hệ thống mới và chu kỳ đó cứ lặp lại, hy vọng kiểm soát, sụp đổ, đau khổ, bắt đầu lại. Tất cả bắt đầu từ một ảo tưởng sai lầm. Tôi có thể biết trước thị trường. Bạn không đau khổ vì thị trường, bạn đau khổ vì tin rằng mình đáng lẽ phải biết. 5. Vậy, không biết là gì? Không biết không phải là bỏ mặc. Không phải là phó mặc cho số phận, mà là trạng thái mở lòng trước thực tại, không cưỡng cầu kết quả, không dính mắc vào một kịch bản nào cả. Đó là nơi bạn chuẩn bị kỹ lưỡng nhưng không bám víu vào kỳ vọng. Hành động từ sự sáng suốt chứ không phải hoảng loạn. Quan sát thị trường thay vì ép thị trường theo ý mình. Không biết giúp bạn linh hoạt, giúp bạn hiện diện, giúp bạn trở nên nhạy cảm hơn với dòng chảy thị trường, vì bạn không còn bị che mắt bởi định kiến. Chúng ta đã quá quen sống với sự giả biết. Nhưng trading, nếu bạn thành thật, là hành trình liên tục chạm mặt với cái không biết. Và điều kỳ lạ là, chính khi bạn buông bỏ sự chắc chắn, bạn mới bắt đầu nhìn thấy rõ hơn. Tôi không biết, có thể là tuyên bố trung thực nhất, cũng là bước đầu tiên để trở thành một trader tỉnh thức. Không biết và trực giác giao dịch, khi tâm trí lắng dịu, trí tuệ bắt đầu lên tiếng. Bạn đã bao giờ có cảm giác biết thị trường sẽ đi theo một hướng nào đó, dù không có tín hiệu rõ ràng? Và kỳ lạ thay, bạn đúng. Nhưng cũng có những lần, bạn tưởng rằng mình chắc chắn, vào lệnh đầy tự tin
và thị trường quay ngược như một cú tát thẳng vào cái tôi của bạn. Vậy, sự khác biệt nằm ở đâu? Giữa trực giác na và ảo tưởng biết, ranh giới rất mong manh. Và chính trạng thái không biết lại là nền tảng để trực giác thật sự lên tiếng. 1. Khi bạn không biết, bạn bắt đầu lắng nghe. Trong thế giới ồn ào của biểu đồ, tin tức, tín hiệu và cảm xúc cá nhân, lắng nghe thị trường là một nghệ thuật bị lãng quên. Chúng ta cố nói với thị trường bằng kỳ vọng, bằng phân tích, bằng niềm tin chủ quan, thay vì nghe xem nó đang thật sự kể điều gì. Nhưng làm sao có thể nghe khi trong đầu luôn đầy tiếng ồn? Chính vì vậy, trạng thái không biết, hay đúng hơn là buông bỏ nhu cầu phải biết, mở ra một không gian tĩnh lặng bên trong. Không còn định kiến, không còn ép buộc, không còn tranh giành quyền kiểm soát. Và trong sự tĩnh lặng ấy, trực giác bắt đầu lên tiếng. Trực giác không cần tiếng ồn, nó chỉ cần bạn dừng lại. 2. Trực giác không phải là cảm xúc, cũng không phải là lý trí. Một trong những sai lầm phổ biến nhất là nhầm lẫn trực giác với cảm xúc bốc đồng. Cảm xúc thì nói bằng tiếng hét, vào lẹ đi, nó sắp chạy rồi, chết rồi, giá đang đảo chiều, thoát ra ngay. Còn trực giác thì thầm, chờ thêm chút nữa, đây chưa phải thời điểm. Trực giác không đến từ nỗi sợ hay lòng tham, mà đến từ trạng thái kết nối sâu sắc với thực tại, từ một tâm trí đã đủ yên để nhìn thấy. Nó không phải là sự phân tích logic, nhưng cũng không phải là thứ phi lý. Trực giác là trí tuệ không lời, chỉ xuất hiện khi bạn buông bỏ nhu cầu kiểm soát. 3. Vì sao phần lớn trader nghẹt thở trong thị trường? Bởi họ ra quyết định từ một tâm thế muốn chắc chắn. Họ chờ đủ chỉ báo xác nhận, họ chờ tin ra rồi mới vào, họ cần đủ người nói giống họ. Và chính sự khát khao biết chắc ấy khiến họ luôn đến muộn trong thị trường. Trực giác thì ngược lại. Nó đến sớm, nó đến trước cả khi thị trường có dấu hiệu rõ ràng. Nhưng để nhận ra được nó, bạn phải đủ yên, đủ rỗng, đủ không biết. Một trader từng nói, khi tôi thôi cố gắng đoán thị trường và bắt đầu quan sát thật sự, thì những quyết định tốt nhất đến với tôi như một dòng chảy tự nhiên. 4. Thiền định, luyện tập không biết để nhận biết. Thiền không làm bạn thành nhà tiên tri, nhưng nó giúp bạn gột rửa lớp bụi nhiễu của tâm trí, lo lắng, kỳ vọng, sợ hãi, tham lam để bạn thấy mọi thứ rõ ràng hơn. Trong thiền, bạn không chạy theo dòng suy nghĩ. Bạn quan sát, bạn để chúng đến rồi đi. Bạn thừa nhận, tôi không biết suy nghĩ này từ đâu đến, và tôi cũng không cần kiểm soát nó. Chính điều đó là bài học sống còn trong trading. Tôi không cần biết thị trường sẽ đi đâu, tôi chỉ cần biết tôi đang ở đâu trong chính mình. Và từ nơi đó, quyết định giao dịch không còn đến từ sự hoảng loạn, mà đến từ một tâm thế an tĩnh, kết nối và sâu sắc. 5. Cái tôi và sự giả biết. Kẻ đánh cắp trực giác. Một trong những lý do lớn nhất khiến bạn không nghe được trực giác là vì bạn quá dính vào cái tôi. Cái tôi luôn muốn đúng, luôn muốn thể hiện, luôn muốn kiểm soát. Nó nói, mình là người có kinh nghiệm, lệnh này chắc chắn đúng. Hệ thống mình backtest kỹ rồi, phải thắng chứ. Nếu thoát bây giờ thì mất mặt quá. Nhưng trực giác thì không quan tâm bạn là ai. Nó chỉ lên tiếng khi bạn đủ khiêm nhường để thừa nhận rằng mình không biết. Nó chỉ xuất hiện trong khoảng trống, khi bạn giải phóng bản thân khỏi hình ảnh người trader phải luôn giỏi. 6. Những lệnh giao dịch đến từ trực giác thường như thế nào? Không hẳn luôn thắng, nhưng bạn thấy nhẹ khi vào lệnh. Bạn không sợ khi thị trường chưa đi như ý. Bạn không tiếc nếu nó thua vì bạn biết mình đã nghe theo sự thật bên trong. Và phần lớn những lệnh như thế, kỳ lạ thay, có tỷ lệ thắng rất cao. Không phải vì bạn biết trước, mà vì bạn đã đủ tĩnh để đón nhận và phản ứng đúng thời điểm, không bị nhiễu loạn bởi vọng tưởng. Trading không phải là cuộc chiến thắng thị trường, mà là hành trình trở nên tĩnh lặng đủ để nghe thấy sự thật khi nó đến. Khi bạn không còn tìm kiếm sự chắc chắn bên ngoài, bạn bắt đầu nhận ra một thứ sâu sắc bên trong, một trí tuệ không lời, một sự dẫn dắt nhẹ nhàng nhưng vững chắc. Đó không phải là kỹ thuật, không phải là công thức, mà là trực giác. Và trực giác chỉ nảy mầm khi bạn chấp nhận mình không biết. Nỗi sợ không chắc chắn và cách nó phá hủy tâm thế giao dịch tỉnh thức. Bạn có thể học hết tất cả các mô hình nến,
biết rõ từng con sóng Elliott, từng vùng cung cầu, từng vùng thanh khoản. Nhưng chỉ cần một yếu tố duy nhất chưa được kiểm soát, nỗi sợ không chắc chắn, tất cả sẽ tan biến. Nỗi sợ đó không đến từ thị trường, nó đến từ bên trong bạn. Và nếu không nhìn thẳng vào nó, bạn sẽ mãi giao dịch với một tâm thế bị dẫn dắt bởi hoang mang, chứ không phải bởi trí tuệ. 1. Bản chất của không chắc chắn. Sự thật không thể né tránh trong trading. Giao dịch tài chính là một trò chơi có xác suất. Dù bạn có tỷ lệ thắng 70-80% thì vẫn luôn tồn tại 20-30% khả năng bạn sai. Và không ai có thể đoán đúng tất cả. Không chắc chắn là bản chất tự nhiên của thị trường. Nhưng nghịch lý là tâm trí con người lại không chấp nhận điều đó. Nó muốn biết chắc, nó muốn an toàn, nó muốn có một kết quả được đảm bảo. Chính vì thế, nỗi sợ không chắc chắn trở thành gốc rễ của hầu hết sai lầm trong trading. Gồng lệnh lỗ vì sợ thừa nhận mình sai, cắt non lệnh lời vì sợ thị trường quay đầu, vào lệnh liên tục vì sợ bỏ lỡ cơ hội, không dám vào lệnh vì sợ bị sai tiếp. Bạn không sợ thị trường, bạn sợ không biết chuyện gì sẽ xảy ra tiếp theo. 2. Sự an toàn giả tạo và cái giá phải trả. Để thoát khỏi sự không chắc chắn, ta tạo ra những chiếc áo giáp tâm lý. Hệ thống giao dịch đảm bảo, tín hiệu xác nhận phải đúng. Nhóm cộng đồng nói cùng chiều. Nhưng đó chỉ là ảo tưởng về sự chắc chắn. Thị trường không tuân theo mô hình của bạn. Nó không quan tâm đến backtest của bạn. Và nó không có nghĩa vụ phải đúng như kỳ vọng bạn vẽ ra. Khi sự thật đập vỡ những lớp bảo vệ đó, bạn rơi vào hoảng loạn vì tâm trí không được chuẩn bị cho một thế giới không có bảo đảm. Sự an toàn bạn cố gắng tạo ra thường là cái bẫy giam hãm sự linh hoạt và tỉnh thức trong trading. 3. Tâm trí luôn muốn biết, nhưng thiền dạy ta cách buông. Trong thiền định, một trong những bài học sâu sắc nhất là học cách ở yên với điều mình không thể hiểu, không thể kiểm soát. Bạn ngồi trong im lặng, ý nghĩ đến và đi, cảm giác bất an trỗi dậy. Bạn muốn đứng dậy, muốn giải thích, muốn làm gì đó để thoát khỏi sự mơ hồ. Nhưng nếu bạn tiếp tục ngồi, tiếp tục quan sát, bạn sẽ thấy một điều kỳ lạ. Cảm giác không chắc chắn không giết bạn. Nó chỉ là một làn sóng đến rồi đi. Và khi bạn ở lại đủ lâu, bạn học được kỹ năng quý giá nhất, buông bỏ nhu cầu phải biết. Trong trading cũng vậy. Lệnh đang ấm, không sao. Quan sát, giá không đi như ý, không sao. Chờ đợi, thị trường đang điên loạn, không sao. Bạn vẫn hiện diện, không cuốn theo. 4. Sợ không chắc chắn, mất hiện diện. Khi bạn sợ không chắc chắn, bạn mất kết nối với khoảnh khắc hiện tại. Bạn không còn nhìn chart như nó đang là. Bạn nhìn chart qua lăng kính, nó có thể khiến tôi đau đớn tiếp không? Bạn không còn đánh giá rủi ro hợp lý. Bạn đang phản ứng từ tiềm thức, tôi cần chắc chắn điều gì đó ngay. Và chính lúc đó, bạn không còn là nhà giao dịch tỉnh thức. Bạn là người chạy trốn khỏi nỗi sợ, nhưng lại chạy bằng cách nhấn nút buy hoặc sell. Trading không sai, nhưng trading trong vô thức là con đường nhanh nhất dẫn đến sự hủy hoại tài khoản và cả tâm trí. 5. Tâm thế tỉnh thức. Can đảm sống chung với sự không biết. Chấp nhận không chắc chắn không phải là đầu hàng. Đó là một dạng can đảm tột bậc. Can đảm giữ lệnh mà không kỳ vọng. Can đảm thoát lệnh mà không hối tiếc. Can đảm đợi tín hiệu rõ dù thị trường đang nhảy múa trước mắt. Can đảm không vào lệnh dù tâm trí thôi thúc. Tỉnh thức không có nghĩa là bạn biết tất cả, mà là bạn đủ chánh niệm để biết mình đang bị kéo đi bởi điều gì và có lựa chọn sáng suốt. Trong thế giới trading, nơi ảo tưởng, cảm xúc và dữ liệu giao nhau liên tục, tâm thế không biết lại là trạng thái mạnh nhất. Nó không mù quáng, nó không chống cự, nó không ép buộc. Nó chỉ ở lại với sự thật và hành động từ sự rõ ràng nội tại. 6. Một công cụ thiền đơn giản để vượt qua nỗi sợ không chắc chắn. Nếu bạn đang bị cuốn vào trạng thái hoảng loạn, hãy thử bài thực hành sau, đơn giản nhưng vô cùng hiệu quả. Thiền 3 hơi thở hiện diện. 1. Hít vào thật sâu, cảm nhận hơi thở đi vào cơ thể. Thở ra chậm, thả lỏng mọi căng thẳng. 2. Nhận biết rằng tôi không cần biết chuyện gì sẽ xảy ra. Tôi chỉ cần hiện diện ngay lúc này. 3. Quan sát biểu đồ lại với ánh mắt mới, không bị định hình bởi sợ hãi hay kỳ vọng. Thực hành này giúp bạn chuyển hóa tâm thế từ phản ứng hoảng loạn sang quan sát sáng suốt. Mỗi lần bạn dừng lại để thở là một lần bạn chọn trở thành nhà giao dịch tỉnh thức.
Không chắc chắn không phải là kẻ thù. Chính cách bạn đối diện với sự không chắc chắn mới quyết định bạn là nhà giao dịch như thế nào. Bạn có thể hoảng loạn, vùng vẫy, cố bám vào điều gì đó. Hoặc bạn có thể thư giãn bên trong cái không biết và tìm thấy sự rõ ràng vượt khỏi sự hiểu biết thông thường. Buông kiểm soát, giao dịch trong trạng thái tự do nội tâm. Trong trading, bạn học cách quản lý rủi ro, kiểm soát vị thế, tối ưu hóa chiến lược. Nhưng bạn có bao giờ tự hỏi, ai đang kiểm soát ai? Bạn đang kiểm soát thị trường hay chỉ cố kiểm soát cảm xúc bất an bên trong? Sự thật là càng cố gắng kiểm soát mọi thứ, bạn càng bị mắc kẹt. Và chỉ khi buông ra, bạn mới bắt đầu giao dịch với trạng thái tự do nội tâm đích thực. 1. Cái tôi, người nghiện kiểm soát thầm lặng. Cái tôi trong chúng ta không chịu được sự bất định. Nó ghét sai, nó sợ mất mặt, nó cần được chứng minh là đúng. Và vì thế nó nghiện kiểm soát. Kiểm soát kết quả giao dịch, kiểm soát hành vi thị trường, kiểm soát cảm xúc chính mình. Nhưng vấn đề là thị trường không thể kiểm soát. Và cảm xúc không phải để ép buộc bầy mà để quan sát. Cái tôi không hiểu điều đó. Và chính nó là lý do khiến chúng ta đau đớn nhất trong hành trình trading. Không phải thị trường gây ra đau khổ, mà là sự cố chấp muốn mọi thứ theo ý mình gây ra đau khổ. 2. Buông không phải là buông xuôi, mà là buông cái không cần kiểm. Rất nhiều trader nghe đến chữ buông là cảm thấy sợ. Buông là bỏ cuộc à? Buông thì sao có kỷ luật? Buông thì sao còn kiểm soát rủi ro? Thực ra, buông ở đây không phải là buông hệ thống hay trách nhiệm. Buông là buông cái không thể và không cần kiểm soát. Bạn vẫn có kế hoạch, vào lệnh theo quy tắc, đặt dừng lỗ, quản lý vốn nghiêm ngặt, nhưng bạn buông nhu cầu thị trường phải đi theo ý bạn. Bạn buông cảm giác dính mắc vào lệnh này phải thắng. Bạn buông cả sự ép mình phải luôn đúng. Buông là hành động đến từ nhận thức, không phải trốn tránh. Là khi bạn thả nhẹ tay lái vì bạn biết có một dòng chảy đang đưa mọi thứ về đúng chỗ. Trong thiền, bạn không kiểm soát hơi thở, bạn chỉ trở về với nó. Thiền dạy ta một bài học đơn giản mà sâu sắc. Càng muốn kiểm soát hơi thở càng trở nên nông và gấp. Chỉ khi bạn buông để hơi thở đi đến và rời đi một cách tự nhiên, bạn mới thực sự thở. Trading cũng vậy. Bạn càng cố kiểm soát thị trường càng như đang chơi lại bạn. Nhưng khi bạn dừng lại, chấp nhận không biết, không cưỡng cầu, thì mọi thứ trở nên rõ ràng và dễ thở hơn. Tự do trong trading không đến từ việc kiểm soát mọi thứ. Nó đến khi bạn không còn cần kiểm soát nữa, mà vẫn vững chãi bên trong. Buông, những dấu hiệu bạn đang bị mắc kẹt trong nhu cầu kiểm soát. Lo lắng thái quá trước mỗi lệnh, dù đã có hệ thống rõ ràng. Chỉnh sửa liên tục stop loss hay take profit vì không tin tưởng. Bỏ chiến lược chỉ sau vài lệnh thua, không chấp nhận thua, dù rõ ràng đó là xác suất bình thường. Kiệt sức tâm lý vì mỗi lệnh đều trở thành một trận chiến sống còn. Tất cả những biểu hiện trên cho thấy bạn đang bị chi phối bởi cái tôi sợ mất kiểm soát. Và trong trạng thái đó, bạn không thể tiếp cận thị trường bằng sự sáng suốt. 5. Làm thế nào để giao dịch trong trạng thái buông mà không buông xuôi? Thiết lập cấu trúc rồi buông kỳ vọng. Bạn cần có hệ thống giao dịch rõ ràng, nhưng một khi đã vào lệnh, hãy coi nó như một hạt giống đã gieo xuống đất. Bạn không thể kéo cây lớn nhanh hơn, bạn chỉ có thể chăm sóc chính mình, giữ bình an, không chèn ngang, không phá vỡ. Thực hành thiền để nhìn thấy tâm đang cưỡng cầu, chỉ cần 5-10 phút mỗi ngày. Ngồi yên, quan sát hơi thở. Khi bạn thấy mình muốn kiểm soát điều gì, chỉ cần nhận biết. Không cần đổi nó, không cần ép nó, chỉ cần thấy rõ. Sự tỉnh thức không đến từ việc ép mình bình tĩnh, mà đến từ việc nhìn thấy khi mình không bình tĩnh. Hỏi chính mình, tôi đang hành động từ đâu? Mỗi lần bạn sắp bấm nút buy sell, hãy dừng lại một chút. Hỏi, tôi đang giao dịch từ sự sáng suốt hay từ nỗi sợ bị sai? Tôi đang cố kiểm soát hay đang lắng nghe? Chỉ một nhịp dừng có thể cứu bạn khỏi cả một chuỗi sai lầm. 6. Khi bạn buông, bạn không còn sợ. Sợ là phản ứng tự nhiên của một tâm đang cố bám víu. Nhưng khi bạn thực sự buông, bạn nhận ra không thắng cũng không sao, không đúng cũng không sao, không chắc chắn cũng chẳng sao cả.
Vì bạn vẫn nguyên vẹn dù kết quả ra sao. Đó là tự do nội tâm. Tự do không phải là luôn thắng mà là có thể thua một lệnh mà không mất chính mình. Giao dịch từ sự buông không phải là ngồi yên phó mặc, mà là hành động trong tỉnh thức, không bị điều khiển bởi cái tôi sợ hãi. Bạn vẫn vào lệnh, cắt lỗ, quản lý vốn, nhưng bạn không còn bị ràng buộc bởi kết quả. Và chính lúc đó, bạn trở nên linh hoạt, nhạy bén và thật sự tự do. Tự do đích thực, khi bạn không cần biết, nhưng vẫn hiện diện trọn vẹn trong từng lệnh giao dịch. Có một điều lạ trong hành trình trading, khi bạn còn chạy theo sự chắc chắn, bạn luôn thấy thiếu. Khi bạn cố gắng kiểm soát, thị trường luôn phản kháng. Nhưng đến một lúc, khi bạn không còn cố biết, không còn cần kiểm soát, bạn bắt đầu giao dịch như một dòng chảy, nhẹ nhàng mà sâu sắc. Đó không phải là chiến thắng, đó là tự do. Và tự do đích thực trong trading không đến từ kết quả, mà đến từ trạng thái bạn hiện diện trọn vẹn trong từng khoảnh khắc. 1. Định nghĩa lại thành công trong trading. Trong phần lớn hành trình, chúng ta định nghĩa thành công bằng lợi nhuận, tỷ lệ thắng, tài khoản tăng trưởng. Những điều đó không sai, nhưng chúng không phải cốt lõi. Vì bạn có thể thắng nhiều mà vẫn đau đớn. Bạn có thể giàu, nhưng sợ hãi mỗi lệnh giao dịch. Bạn có thể đúng mà không hề tự do. Trading không chỉ là kiếm tiền mà không cần sếp, mà là sống mà không cần phải kiểm soát để thấy mình an toàn. Khi bạn thành thật với sự không biết, bạn không còn sống để chạy trốn rủi ro. Bạn sống để thấy rõ ràng từng bước chân mình đi. 2. Sống trong trạng thái không biết, không phải là mơ hồ, mà là minh triết. Không biết không phải là ngu ngơ, mù mờ hay thiếu sót. Nó là sự trung thực sâu sắc nhất của một tâm trí sáng suốt. Một trader thực sự trưởng thành có thể nói, tôi không biết thị trường sẽ đi đâu. Tôi không chắc lệnh này có thắng không. Tôi không kiểm soát được kết quả. Nhưng anh ta vẫn đặt lệnh, có kế hoạch, hiện diện và vẫn an nhiên dù thắng hay thua. Không biết không làm bạn yếu đi. Nó giải thoát bạn khỏi gánh nặng phải luôn đúng. 3. Hành động từ trạng thái không biết là hành động vô ngã. Khi bạn giao dịch từ sự không biết, bạn không cố chứng minh điều gì, không cần thể hiện bản thân, không bị dính vào kết quả. Bạn chỉ đơn giản là hành động vì đó là điều cần làm. Đây là trạng thái vô ngã trong thiền, khi hành động và người hành động không còn bị chia tách. Bạn không còn là người giao dịch đang cố thắng thị trường. Bạn trở thành một phần tự nhiên của dòng chảy, hòa vào thị trường như hơi thở hòa vào sự sống. Và kỳ lạ thay, chính lúc đó, hiệu suất giao dịch của bạn lại tăng lên. Vì bạn không bị chi phối bởi cảm xúc, bạn không vội vã cũng không chần chừ. Bạn lắng nghe trực giác nhưng vẫn có cấu trúc. Đó không còn là trade để thắng, mà là trade để sống tỉnh thức. 4. Thị trường trở thành tấm gương soi nội tâm. Khi bạn không còn chiến đấu với thị trường, bạn bắt đầu thấy rõ chính mình qua từng lệnh giao dịch. Một lệnh thua dạy bạn khiêm tốn. Một lệnh thắng dạy bạn buông kiêu ngạo. Một lệnh hoang mang dạy bạn quay lại với hơi thở. Một lệnh đi ngược dạy bạn quan sát lại định kiến. Trading lúc này không chỉ là kỹ thuật mà trở thành thiền hành. Mỗi hành động đều là cơ hội trở về với sự thật. Mỗi quyết định đều là bài kiểm tra về mức độ tỉnh thức. Trading không thay đổi bạn, nó chỉ bộc lộ bạn một cách không khoan nhượng. 5. Những biểu hiện của tự do nội tâm trong trading. Bạn sẽ biết mình đang tiến gần đến tự do đích thực trong giao dịch khi bạn không còn cần thị trường đúng ý mình để cảm thấy ổn. Bạn vào lệnh mà không thấy áp lực phải thắng. Bạn có thể thua một chuỗi lệnh mà không mất niềm tin vào bản thân. Bạn chờ đợi mà không cảm thấy bỏ lỡ. Bạn thoát lệnh mà không nuối tiếc. Và trên hết, bạn không còn sợ không biết. Vì bạn biết, chính trong sự không biết đó, bạn mới được sống chân thật nhất. 6. Không biết, không cần biết, nhưng vẫn biết rõ mình là ai. Sự tự do đỉnh cao không phải là bạn biết tất cả, mà là bạn không cần biết mà vẫn hành động vững vàng. Bạn không cần kết quả mà vẫn hiện diện trọn vẹn. Bạn không cần thắng mà vẫn giao dịch bằng sự tôn trọng bản thân và thị trường. Vì bạn đã hiểu, tôi không biết điều gì sẽ xảy ra ngoài kia, nhưng tôi biết tôi là ai trong từng hành động của mình. 7. Trading như một nghệ thuật sống. Sau tất cả,
Trading không chỉ là công việc, nó là một nghệ thuật sống tỉnh thức giữa dòng biến động. Nó rèn luyện bạn trở nên trung thực hơn với chính mình, bình thản hơn giữa rối loạn, kiên nhẫn hơn trong khi người khác vội vàng, nhẹ nhàng hơn dù trong cuộc chơi khốc liệt. Và điều đẹp nhất là khi bạn sống được điều đó trong trading, bạn bắt đầu sống như vậy cả trong cuộc đời. Không biết là nơi bạn bắt đầu hành trình. Không biết cũng là nơi bạn trở về sau tất cả. Bạn đi qua kỳ vọng, chiến lược, lý trí, thất bại và cả ảo tưởng thành công. Rồi bạn chợt nhận ra, không biết không phải là thiếu sót, mà là không còn kháng cự với điều đang là. Và khi đó, trading trở thành một hành trình giác ngộ. Không chỉ để thắng, không chỉ để kiếm tiền, mà để hiểu và sống trọn vẹn từng khoảnh khắc như nó vốn là. Cảm ơn bạn đã đi cùng ngẫm trading qua suốt hành trình sức mạnh của không biết. Nếu một điều gì đó trong bài viết này chạm đến bạn, hãy chia sẻ lại. Vì biết đâu, chính sự chia sẻ ấy sẽ đánh thức một ai đó khác đang mắc kẹt trong nỗi sợ, trong kỳ vọng, trong mong muốn kiểm soát. Trading không chỉ là câu chuyện về lệnh thắng, mà là hành trình trở về chính mình trong từng cú click chuột. Hãy nhấn đăng ký kênh, vì còn nhiều video sâu sắc đang chờ bạn, không phải để bạn biết thêm, mà để bạn nhớ lại những điều đã luôn ở trong mình. Hẹn gặp lại bạn trong video tiếp theo, nơi chúng ta tiếp tục khám phá sự thật, sự tĩnh lặng và tự do đích thực trong hành trình trading.